Hello các chế, giới thiệu với các chế đây chính là khẩu phần ăn mỗi bữa của tôi. Chế nào mà đang ngại cái việc cân đo đong đếm ấy thì đây chính là tip của tôi chia sẻ ngày hôm nay nha. Đó chính là chỉ cần một chiếc đĩa thôi các chế ạ. Buổi trưa mà mang cơm đi làm ấy thì dễ hơn nhiều bởi vì có hộp cơm 3 ngăn rồi. Còn vào những bữa khác ăn ở nhà ấy, cái hôm nào mà tôi lười cân đo đong đếm lúc trước khi nấu ấy thì cái tip một chiếc đĩa này cũng giúp tôi áng chừng đồ ăn khá là ok nha. Thì cái đĩa tôi dùng này là đĩa khoảng 22 cm thì thật ra tôi cũng chia đều ba cái thành phần chính này thôi. Và khi mà chia đều như thế thì tôi cũng áng chừng được là tính ra 100 đến 120 gram cơm này, 200 gram thịt này và 150 đến 200 gram rau. Thế là một khẩu phần này nó sẽ rơi vào khoảng đâu đấy từ 400 đến 500 calo. Quá là hợp lý luôn. Khi mà về nhà ăn với gia đình, ăn với bố mẹ, mẹ tôi cũng sắm tôi một cái đĩa y như thế này để cho riêng khẩu phần của tôi ra. Trên này ở một mình thì còn bày đặt cân đo đong đếm từng khẩu phần rồi mới nấu lên được. Chứ về nhà là phải nấu cho cả gia đình thì không thể chia nhỏ như vậy được. Nên là tôi hay dùng cái tip này để lấy đúng khẩu phần ăn của mình khi mà ở nhà thôi. Tôi thấy bây giờ còn bán cái đĩa chiên ngăn sẵn ấy, các chế thử xem sao nhá. Và bye bye mọi người.